đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần TV và cuộc sống ở Nhật. Như lần trước thì Quỳnh cũng đã chia sẻ với mọi người cái cách mà làm bánh mì Việt Nam tại nhà. Và hôm nay Quỳnh cũng ăn bánh mì, nhưng mà Quỳnh sẽ chia sẻ cho mọi người cái cách mà mình làm pate gan cũng như là bơ dầu trứng nha mọi người. Gan gà hôm nay Quỳnh sử dụng tổng cộng là 300g. 300g này là Quỳnh đã cắt bỏ những đi cái phần xơ của gan gà nha mọi người. Đây nè, những cái phần này nè, cái phần này nè. Đó, thì mình đã cắt bỏ ra ha. Rồi nó còn một ít thì mình sẽ đứt ra, bỏ hết cái phần này nha mọi người. Rồi Quỳnh sẽ cho ở đây là một ít sữa tươi vào. Mình cho vào xăm xắp như thế này để mà mình ngâm cái gan này cho nó ra bớt cái chất hôi và chất tanh đi. Mình ngâm cái gan này khoảng 20 phút nha. Bánh mì sandwich ở đây thì Quỳnh sử dụng là 3 lát, nhưng mà khi mà Quỳnh lấy thì Quỳnh chỉ lấy phần ruột ở trong thôi, còn những cái phần rìa ở ngoài thì Quỳnh sẽ bỏ đi. Sữa tươi vào luôn. Quỳnh là cho xăm xắp cái mặt bánh mì nha mọi người. Cho cái bánh mì này nó hút hết phần sữa tươi này là được. Trong thì không có còn nước nha mọi người là được ha. Củ cải và cà rốt thì Quỳnh sắc sợi ra. Quỳnh sẽ cho vào đây là một ít muối. Muối ở Nhật nhìn giống đường vậy mọi người. Lúc đầu Quỳnh qua mình hay bị lộn lắm. Đó, khi mình cho vào xong thì Quỳnh sẽ trộn lên nha. Rồi Quỳnh sẽ để cho cái đồ chua này nè, củ cải và cà rốt này nó ra nước khoảng 15-20 phút luôn nha. Gan sau khi mà Quỳnh ngâm sữa xong thì Quỳnh sẽ đổ đi hết tất cả các phần sữa đó nha mọi người. Cái phần sữa dơ đó. Bây giờ thì Quỳnh sẽ nêm vào đây luôn. Quỳnh sẽ ướp ở đây là một chút xíu bột nêm. Chung với bên đây là thịt heo xay nhuyễn ha. Thịt heo xay nhuyễn này Quỳnh sử dụng là 200g. Một ít đường, một ít tiêu, cho ra chén này là một ít đường để cho giấm vào. Quậy lên. Mình nêm sao cho cái vị chua nó chua nhiều một chút nha. Nó cũng có ngọt nhưng mà nó chua nhiều một chút để mà mình ngâm cái củ cải cà rốt này nó sẽ chua ngọt nó sẽ ngon hơn nha mọi người. Thì thông thường mình đổ vô nó hay bị lạc á. Cho vào bên trong chảo là một ít dầu nha mọi người. Cho hành tỏi bằm nhuyễn vào. Vàng mình sẽ cho gan vào mình xào trước nha. Gan chín được 50% thì Quỳnh sẽ cho luôn cái phần thịt xay vào. 50g bơ vào luôn. Phần thịt với gan này thì mình sẽ xào cho nó thật chín luôn nha mọi người. Tại vì một chút nữa khi mà Quỳnh xay ra xong là mình có thể ăn được luôn á. Chứ Quỳnh không có đem đi hấp lại nha. Cho nên mình phải xào cho thật chín. Là bánh mì mình ngâm với sữa đó thì Quỳnh để nguyên như vậy luôn, chứ Quỳnh không có dắt bỏ sữa đi nha. Mình sẽ cho cái hũ kem béo này vào, có thể tích là 200ml nha. Lúc đầu thì Quỳnh cho bánh mì Quỳnh thấm với lại sữa tươi á, cho nên sữa tươi nó cũng béo rồi. Mình muốn béo hơn thì mình cho kem béo nha mọi người. Cái món này béo lắm bởi vì mình cũng có cho là bơ rồi đó. Rồi mình dặn lửa riu riu nha. Nêm vào đây là muối nè, đường, bột ngọt một ít, bột nêm. Mình sẽ cho vào đây một chút xíu tiêu nữa. Gia vị nó tan hết và tiêu cũng cho rồi cho nó thơm á, thì bây giờ mình sẽ tắt lửa luôn. Mình cho phần gan mới vừa xào vào trong đây. Cái lúc mà mình xay thì cái này phải nóng nha mọi người. Thì khi mà mình xay xong á thì nó nguội và nó mới đặc lại nha. Thì có nhiều bạn sẽ cho là mỡ gà hoặc là dầu gà thắng ra cho lên trên đây nha mọi người. Nhưng mà hôm nay thì Quỳnh chỉ làm vậy thôi, tại vì hồi nãy Quỳnh đã cho kem béo vào rồi. Mình cho vào nữa thì nó rất là béo nha. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu làm bơ dầu trứng nha mọi người. Hôm nay thì Quỳnh sẽ sử dụng là 3 cái tròng đỏ trứng gà và một ít dầu ăn. Đầu đánh cho cái trứng này tan ra trước. Rồi mình sẽ cho dầu ăn vào. Cái bước cho dầu ăn này thì nó rất là quan trọng nha mọi người. Tại vì có nhiều bạn làm cái này thì nó sẽ bị thất bại ngay từ lần đầu tiên ha. Nếu mọi người làm đúng theo Quỳnh thì sẽ không bị thất bại nha. Mình sẽ cho vào từng chút một nha mọi người. Đó, bây giờ Quỳnh sẽ cho là nửa muỗng cà phê nè. Ở đây Quỳnh lấy nửa muỗng ha. Còn nửa muỗng bỏ lại đây nè. Tiếp tục cho là nửa muỗng tiếp theo vào nha mọi người.
Cái này nó rất là quan trọng, khi mà mình đánh dầu nó không tan đều á là nó sẽ bị vữa ra, cho nên cái công đoạn rất là quan trọng ha. Mình cho ít ít vào, từng ít ít một nha. Rồi Quỳnh sẽ cho tiếp 1 muỗng cà phê vào nữa. Thì mình đánh càng ngày thì cái lòng đỏ trứng nó sẽ càng đặc lại, vậy mà làm mới đúng nha. Và lần này thì Quỳnh sẽ cho là 2 muỗng cà phê dầu ăn vào. Bây giờ thì Quỳnh sẽ cho là 3 muỗng. Mà bây giờ mình quết lên mà nó không có chảy xuống như thế này nữa nha, là có nghĩa là mình làm bơ thành công rồi nha. Nêm vào nha mọi người. Mình sẽ nêm gia vị sau cùng nha. Quỳnh sẽ cho vào đây là một chút xíu muối tiêu nè. Quỳnh sử dụng là 3 cái lòng đỏ và nửa chén dầu hơn nha mọi người. Thì mình sẽ ra được cái phần bơ đậm đặc và ngon như thế này nè. Đó, nó không bị chảy vữa ra, có nghĩa là mình chạm thành công này ha. Xin chào cô chú, xin chào các bạn, xin chào. Thì cái món ngày hôm nay Quỳnh cũng đã chuẩn bị xong hết rồi. Bây giờ mời mọi người ăn chung với hai mẹ con Quỳnh nha. Quỳnh chuẩn bị một cái đồ để bên đây mình dít pate nha mọi người. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ xẻ bánh mì ra. Sao ăn ha? Ăn trước mày làm cho con mẹ nửa ổ nha. Quỳnh sẽ làm cho sao nó ăn trước nha mọi người. Ra tiếp vô. Thì hôm nay bánh mì thì Quỳnh mua thôi, tại vì Quỳnh làm mà mấy cái kia nó cũng mất thời gian quá đó. Mỗi lần mà mình ăn bánh mì thì mình sẽ chia sẻ một cái cách làm nha mọi người. Giống như hôm nay Quỳnh chia sẻ cái món này nè. Rồi ok, chia chụp thành là mẹ mở đây nè, đó, hiểu không? Rồi bây giờ mình sẽ dít nha. Đây nha mọi người. Đây mọi người thấy không? Đây. Quỳnh treo đằng xa nó trước nè. Cái đồ này của Quỳnh á. Cái nào no? Con ăn thử này con. Này là pate phải không? Pate no. Cái này no hay bánh mì thôi ha? Là bánh mì không nè. Bánh mì thôi mọi người, không có chịu chét cái này nha mọi người. Dù mình để nửa ổ này riêng. Nó không có chịu ăn pate. Chét đã đời xong nó không chịu. Rồi bây giờ thì mình sẽ ăn cái này nha. Rồi. Pate ngon á. Pate là phải ăn với bánh mì nó mới ngon á. Đó. Bây giờ mình sẽ để đây làm đã đời xong nó không có ăn mọi người. Hồi nãy Quỳnh đang nói tới đâu cái thằng xa để làm Quỳnh quên mất tiêu mọi người. Đó. Mở tay ổ bánh mì ra như thế này và bắt đầu mình sẽ cho pate vào. Ồ, pate ngon lắm nha mọi người. Đây mình chét nè. Đã chưa? Hôm nay ăn được món yêu thích mọi người ơi. Trời ơi, ở bên Nhật mà ăn được cái món này mọi người biết không? Làm á quá trời thứ đồ luôn mọi người. Còn đi ra ngoài tiệm ăn á thì cũng có, mà bây giờ dịch bệnh cho nên Quỳnh cũng không có dám đi nữa. Đó là cái khó khăn trong cái thời gian này đó mọi người. Cho nên bây giờ thì tạm thời là như vậy nha mọi người. Đó. Thì hồi xưa Quỳnh cũng có bán bánh mì mà Quỳnh bán trên mạng. Quỳnh làm xé Quỳnh bán á. Cho nên mỗi thứ Quỳnh cũng biết làm một chút, cho nên Quỳnh chia sẻ với mọi người nha. Rồi, bây giờ thì mình sẽ bắt đầu là mình cho chả đồ vào nha mọi người. Hồi xưa thì Quỳnh làm chả lụa, nem chua, rồi Quỳnh bán luôn cả là pate nữa mọi người, pate. Đó, mình cho mỗi thứ một ít vào. Đó. Thì Quỳnh bán sẵn mấy cái này thôi, còn bánh mì thì người ta sẽ tự về người ta mua người ta ăn. Tại vì bánh mì khi mà mình gửi đi nó sẽ bị mềm á mọi người. Với lại bánh mì thì ở trong siêu thị Nhật người ta bán cũng rất là nhiều luôn, và hầu như là Quỳnh không có bán bánh mì. Và từ ngày mà Quỳnh làm YouTube Quỳnh ngưng tới bây giờ luôn mọi người. Để đến khi nào mà có vốn đến khi nào có vốn mở quán nha mọi người, mà chưa biết khi nào. Chắc làm sao nó lớn rồi, chắc làm sao nó lớn luôn. Với lại cái thứ hai nữa là thời gian bây giờ thì người ta cũng hạn chế đi ra đường. Thí dụ mà mình mở bây giờ đang trúng mùa như thế này á mọi người, không có khách mọi người ơi,
Thì mọi người biết khi mà mình làm cái gì, mở quán hay gì mà đang mùa dịch như thế này mà không có khách đó, thì đâu có tiền đâu mà trả tiền mặt bằng, nó cũng khổ tâm lắm nha mọi người. Mở đồ ra kinh doanh mà mình phải suy đi tính lại, nếu mà không có lời mà còn lỗ nữa thì không có lời mà còn lỗ là bắt đầu là sạt nghiệp đó mọi người ơi. Đó, sau khi mình nhét vô hết cho mọi người, hồi nãy Quỳnh quên nhét cái chả này nha. Thì ở trên đây là Quỳnh có là dăm bông, chả lụa, nem chua, với lại là chả mà người ta trộn chung với lại bì nha mọi người, chả bì. Rồi cho thêm vài miếng ớt vào nữa nha. Đó. Rồi ngày hôm bữa khi mà Quỳnh ăn á thì Quỳnh không có cái nước sốt nha mọi người. Hôm nay thì Quỳnh có cái nước sốt nè. Nước sốt này là nước sốt trong cái hộp cá mòi ba cô gái nha mọi người. Thì ở trong mấy cái chỗ mà người ta bán bánh mì thì người ta cũng có, nhưng mà người ta pha loãng ra. Quỳnh để đậm đặc để mình ăn luôn nha. Rồi ngon quá mọi người ơi. Sa ăn chả nha. Để cho Sa miếng chả nè. Ok, ăn chả lụa. Ăn chả lụa nè. Cái gì con? Cái này bánh mì. Rồi rồi đây là cái ổ bánh mì ngày hôm nay của Quỳnh nha mọi người. Bây giờ mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Làm thì lâu mà ăn rất là nhanh mọi người. Đó, nó mời nó xin mời cô chú, xin mời các bạn đó mọi người. Thôi biết là ngồi xuống. Cái bánh mì ở bên Nhật của mọi người, cái đầu của nó phải nói là nó siêu cứng nha. Cứng nhắc. Hồi nhỏ mà Quỳnh không biết mọi người như thế nào, nhưng mà khi hồi nhỏ mà Quỳnh ăn bánh mì mà Quỳnh móc cái ruột Quỳnh ăn hết. Mẹ cho con á ăn. Không ăn thôi, ăn bánh mì. Móc cái ruột ăn hết mọi người. Cái lý do mà tại sao mà Quỳnh vẫn thích ăn bánh mì mùa là bởi vì á Quỳnh làm cái vỏ nó mềm hơn bánh mì mình mua siêu thị này, hơi cứng quá. Bỏ nước sốt vô đậm đã mà. Đó. Cái giấy này là giấy ăn nha mọi người. Giấy này giấy ăn. Móc hết ruột mà. Mọi người làm thử theo cách Quỳnh ăn nha. Để được cái chén này á là một tuần trong ngăn mát tủ lạnh, là mỗi ngày mình đem mình test ăn. Còn nếu như á mà trong một tuần á mình ăn không hết cái ngày cuối cùng á mọi người, đem nấu gà nấu pate hoặc là bò nấu pate nha mọi người. Trời ơi ngon dữ thần. Mình đem ra rồi mình làm chấm với bánh mì nữa. Đã quá mọi người. Hôm nay cái món này là ông bỏng ăn được không mọi người? Nhưng mà chưa vô không vô. Nó coi game Mario mọi người. Nó coi thứ nó bị nhiễm đó mọi người. Bây giờ bánh mì nó ăn đã đợi xong giờ nó kêu á cái này là máy bay của Mario. Đúng hả? Sao nói tiếng Việt đi, sao nói tiếng Nhật sao cô chú hiểu? Sao? Quỳnh để dưới đây chả cho nó mọi người. Không ăn nữa. Sang miếng pate nha. Chỉ có đúng ngày hôm qua. No. Chỉ có đúng ngày hôm qua là mình làm đồ ăn, mình đem lên nó mới ăn. Phải nói cái món bánh mì Việt Nam là cái món bánh mì đường phố mà. Người nước ngoài là qua cũng có thích đó mọi người.
Thôi chơi gì kỳ chứ sao? Mẹ đang quay video á sao? Cứ chơi vậy mọi người. Khi nhà có con trai thì bạn nào mà nhà có con trai cũng biết á, nó hiếu động lắm mọi người. Nó không có chịu ngồi yên một chỗ đâu nha. Nó lại quậy tùm lum á. Đam mê. Không cho. Một người cao lắm là ăn có một ổ nha mọi người. Với lại cái ổ bánh mì này nó bự hơn ổ bánh mì bên Việt Nam mình nhiều lắm á. Người sẽ không ăn. Trời Sao ăn em? Không ăn mà. Tao biết tép. Ăn đi. Ăn móc cái ruột ra ăn. Móc được mày móc chưa? Móc chưa? Rồi ăn đi. Mochi. ここの中がエンジンか。エンジンパイルだ。エンジンのパイルだね。エンジンのパイル。Quỳnh nói thiệt chứ. Hôm nay Quỳnh làm món này thì công nhận là phải bình thường thiệt. Nhưng mà những bạn nào ở nước ngoài mà hầu như muốn ăn á thì đều phải làm từ A tới Z mới có được một mâm như thế này nha mọi người. Còn không là phải đi ra tìm Việt Nam mua. Nhưng mà có một điều á, khi ra tìm Việt Nam á thì cái quán người ta đã chế biến cho cái vị nó dễ ăn hơn so với người Nhật nha mọi người. Và cái gia vị mình ăn á, cho Quỳnh cảm nhận nó hơi khác một chút. Mama, ここ人落ちて、ギューンとここについたからよ。Nó chết á. 落ちないでしょ。あそこを止まって入れるからよ。ここの中に真ん中をジャンプして。あそこに飛んで。Bỏ có 2 lát ớt mà. Cái mỏ đỏ luôn. 食べよう。いただきます。Ai Quỳnh đó, Quỳnh không thích ăn cái đầu nha mọi người, phần xa hay khoái ăn trên cái đầu nữa. Cái đầu nếu khoái đúng sao? Cà tay oxy. Cà tay oxy. 硬いのが美味しい。見てこれパイルか。Nó cái đầu này cứng ngon. Hôm nay ăn được mâm quá đã mà. Đâu?見て。この中に手が入るよ。これはヘスト飛行機やろ。ヘスト飛行機。ここが見えるところ。Cái mà nó có bỏ cái da heo vô mà ăn nó sực khích lắm. Đảo mà. これは変種飛行機だよ。変種飛行機。変種ドンチュ。変種グイーンと。見てここのこれはドアでしょ、ドア。ドアの飛行機回収。
Thì cái video của Quỳnh đến đây cũng là sẽ kết thúc nha mọi người ơi. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh. Nếu mọi người yêu thích cái kênh của Quỳnh đó, mọi người hãy bấm đăng ký, like, share ủng hộ kênh giúp Quỳnh nha. Quỳnh hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye. Yeah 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 yeah. Bye bye. Yeah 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 yeah. Bye bye. Yeah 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 yeah. Yeah. Cái này là gì sao? Bánh mì. Bánh mì. Cái này là gì sao? Bánh mì. Bánh mì. Bánh mì nha cô chú, các bạn ăn nha. Yeah. Ôi cô chú các bạn, nó chỉ biết bánh mì thôi, bánh mì.